So, sorry, what's his name again? All right, so you join member? Not yet, huh? So are you going to join after this? Bạn có thể là thành viên sau buổi hôm nay mà. Hỏi bạn sẽ là thành viên sau buổi hôm nay mà. Bạn Bon đó. So it's up to the sponsor. Okay, tùy thôi nha. Rồi, okay. Thank you. No problem. All right. Okay, now, before we invite a very important person, because this person doesn't come here all the time. In fact, today I'm very honored that he's able to come here because, and I've been telling him that Vietnam is a growing market, and you guys have proven that, you know, it's such a nice market to come, and they really thoroughly enjoy Vietnam so far. Cái phần quan trọng nhất trong buổi sáng ngày hôm nay đó là chúng ta sẽ được sự hiện diện, sự chia sẻ của ngài chủ tịch là Eric Tibes, bởi vì không thường xuyên ông tới từ Việt Nam, nhưng mà tôi hay nói đi nói lại với ông là thị trường Việt Nam rất phát triển và trong sự hỗ trợ của ông thì hôm nay ông có mặt ở đây. And I always reserve the best for the last, and our president will be coming up to speak to you in the show. Và thường thì chúng ta để dành cái gì hay nhất cho cái cuối cùng. Thì hiện nay chúng tôi sẽ mời Eric. But before we do that, all right, I want all of you to stand up, please. Và trước khi chúng ta mời ngài Eric lên, tất cả chúng ta hãy đứng lên đi ạ. Chúng ta hãy đứng lên cho nó thư thả đi ạ. Please face there. Hãy nhìn qua bên tay phải. Music, please. Music, please. Louder. And please massage to the people. Ok, chúng ta sẽ massage cho cái người trước mặt chúng ta. Rồi, massage. Xin cho nhận lên ạ. Xin cho nhận lên đi ạ. Ok. Chúng ta sẽ massage cho người trước mặt chúng ta. Chúng ta nhìn vào bên đây, chúng ta nhìn vào bên đây. Chop. Dạ. Hey, music. Nhạc à. Hey. Burn. Chúng ta massage nhiệt tình đi ạ. Đúng không? Massage từ trên xuống dưới. Chớp. Yeah. Ok. All right. Burn. Ok, quay qua một lần nữa. Ok, lên. All right. Thank you very much. Cảm ơn. Tất cả anh chị cùng hợp tác này ạ. Refresh. Ok, chúng ta lấy lại lửa chưa ạ? Lấy lại tinh thần Because nha. whatever that our president is going to say is very important, so I want you to pay attention. So I want your focus. Rồi trước khi ngài Eric lên, tôi đề nghị tất cả anh chị chúng ta hãy lưu ý, hãy tập trung. Chúng ta hãy nghe những cái chia sẻ của ông, những cái chiến lược của ông. And our president have immense amount of experiences in this network business. Ông là người rất nhiều kinh nghiệm trong cái ngành kinh doanh này. He's a wonderful entrepreneur. Một doanh nhân rất thành đạt, rất thành công. And I have a privilege to know him since about a year ago. Và tôi rất là may mắn, hạnh phúc khi biết được làm việc với ông hơn 1 năm qua. I've learned so much from him. Và tôi học rất nhiều thứ từ ông. One of these days I'll learn how to surf from him. Ok, một trong những cái là tôi học từ ông là cách mà coi như là chơi lướt trên biển á. Chén trượt ván trên biển. He's very handsome. He come all the way from California. Và một người rất là đẹp trai đi tới đây từ California của Mỹ. Please give a good Vietnamese welcome to Mr. Eric Tibes. Ok, chúng ta hãy cho một tràng vỗ tay, chúng ta chuẩn bị welcome ông nha. Alright. Chúng ta đứng lên đi ạ. Khỏe không ạ? You realize making money can be so much fun? Các bạn vui không ạ? Được kiếm tiền mình được rất là vui các bạn. Great. Well, you know what? First of all, I want to start off by saying thank you. You know, I'm really a guest here. This is Simon and Ho Chi Minh's team opportunity meeting, so it's a pleasure and an honor to be here with you. Trước tiên, rất là cảm ơn trân trọng bởi vì cái sự có mặt của các anh chị, đặc biệt là những người anh chị đầu nhánh như là Simon và ông Simon để cho tôi có cơ hội đứng đây trước tất cả anh chị ngày hôm nay. It's fun to see a lot of smiley faces, a lot of our members that are here. You know what? I first just want to say thank you. Thank you for your loyalty. Thank you for your belief in us. This is an absolute pleasure. Và rất là hạnh phúc, rất là vui thấy rất nhiều khuôn mặt rất vui vẻ của các thành viên và thật sự thay mặt công ty tôi rất là tri ân
cảm ơn bởi vì tất cả các anh chị thành viên đã tin vào tập đoàn, tin vào công ty chúng tôi trong suốt thời gian qua. So today, flying 22 hours to be here, I brought 2 slides. I'm excited to share them with you. Tôi bay 22 tiếng đồng hồ từ California qua Việt Nam và đây chúng tôi có hai cái slide, hai cái hình ảnh thuyết trình thôi. See, at a lot of meetings, they like to go through a ton of slides, you know. I want to actually I want to let you inside my brain of what the vision of Insider 21 was and really what we were trying to create as we created it. Dĩ nhiên rất nhiều người muốn thuyết trình cái gì đó, rất nhiều cái slide, nhiều cái thông tin khác nhau, nhưng mà với hai cái slide của tôi cũng muốn cho tất cả các anh chị biết được những cái hướng hoạt động cũng như cái tầm nhìn phát triển của Insider 21. Now this is a scary thing because some of you might go, man, this guy is crazy. What's he even thinking of when he put this together? But others of you are going to say, hey, you know what, that was actually pretty smart of what you put together. So I'm excited to walk through this and really share this in my mind. Và tôi rất là vui, hạnh phúc, tôi muốn chia sẻ với tất cả anh chị những cái gì mà tôi muốn chia sẻ là đưa cho những cái slide thuyết trình của tôi. So is everybody ready to kind of see what's in my mind and see what the vision of Insider 21 is? Anh chị có sẵn sàng để nghe những cái gì đó, những cái tầm nhìn, những cái chiến lược mà tôi đang nghĩ trong đầu và tập đoàn của Insider 21 sẽ đi không ạ? Yeah. It's like 22 hours, Dave. I mean, come on, I want to get a little bit Chúng more. ta hãy lo tôi bởi vì tôi tới đây 22 tiếng đồng hồ bay để chia sẻ các anh chị như này. Anh chị có sẵn sàng muốn nghe không ạ? Yes. Okay. All right. Well, one thing that I realized very early in my life was that your network is your net worth. Một trong những cái điều mà tôi nhận ra trong cuộc sống mà lúc mà tôi rất còn trẻ đó là network, tức là cái cách mà thiết lập mối quan hệ với nhau, đó là một cái tài sản rất lớn. Would everyone agree that the people that you hang around with, the people that you spend most of your time with, that typically you earn about the same amount of money? Anh chị có suy nghĩ giống như tôi không á? Cái thống kê á là thường những người mà chúng ta hay nói chuyện thường xuyên, hay giao lưu thường xuyên, giao tiếp thường xuyên thì những người đó thường là cũng có cái thu nhập tương tự, đó, giống như mình, đúng không ạ? They did a study that actually showed that your 5 closest friends that you hang out with, you can pretty much average their income, and that's what your income would be. Và nếu anh chị tự thống kê lại, kiểm tra lại 5 người bạn mà thường xuyên giao lưu nhất và cộng mức thu nhập cộng lại chia ra đó thì gần như thu nhập của chúng ta, những người mà chúng ta thường hay giao tiếp. If it's okay, I'd like to spend a couple minutes and tell you my story, because in reality, my story is very similar to Stephen's. Và tôi cũng muốn dành vài phút để chia sẻ với tất cả anh chị cái câu chuyện riêng của tôi, cũng như cái câu chuyện đó gần hao giống như là câu chuyện của Stephen. Is that okay? Okay, Is that okay nè? All right, great. So I was a young man, right around 26 years old, and really had not very much money, but I had saved up enough money to buy a boat. Cái thời điểm đó, lúc mà tôi rất là còn trẻ, trên dưới khoảng 26 tuổi, tôi cũng không có nhiều tiền lắm, nhưng tôi cũng có khả năng mua một chiếc tàu nhỏ nhỏ. So one day, my wife and I were out boating, and we came and pulled into a harbor to grab lunch. And another boat pulled up, this beautiful $1 million boat pulls up right next to me. Một ngày đó, tôi với người vợ trẻ của tôi đã đem chiếc tàu ra bãi đậu á, để chuẩn bị mà đi chơi á. Thì khi mà tôi đậu chiếc tàu nhỏ của tôi vô, thì có một chiếc tàu rất lớn, cả $1 triệu, hơn $1 triệu kế bên tôi. So the course of that afternoon, I literally walked over and introduced myself to this gentleman, and we just hit it off. You know, it was one of those things where he invited me onto his boat. We were able to spend the afternoon just talking and becoming friends. Và tôi cũng có cái cơ hội khi mà tôi đậu chiếc tàu của tôi kế bên chiếc tàu cái boat mà hàng $1 triệu á, thì có cơ hội là cái người chủ chiếc tàu đó có mời tới tôi và trò chuyện và ăn một bữa ăn với nhau. In short, that day was really the beginning of something that changed my life. Và muốn nói ngắn gọn, cái ngày đó, cái ngày mà gặp cái ông chủ mà sở hữu chiếc tàu $1 triệu á, nó thay đổi cái cuộc đời của tôi, cái suy nghĩ của cuộc đời của tôi.
At that time, I think I was waitering. I think it was something where I was serving at a restaurant, and I loved to serve. So I was literally surfing every day, really not making any money. And so here I come and I meet this gentleman. Cái thời đó, lúc mà 26 tuổi á, tôi chủ một cái nhà hàng và tôi rất thích lướt sóng trên biển. Gần như ngày nào tôi cũng lướt sóng trên biển hết. Và cái lướt sóng cũng không cho tôi kiếm tiền hơn, giống như một cái hobby, một cái sở thích vậy đó. Cho tới lúc mà tôi gặp cái ông chủ của cái chiếc tàu 1 triệu đô. So after that day, we stayed in touch. He gave me his business card. We stayed in touch, and probably maybe every month we would connect up on the phone, and suddenly we started becoming golf buddies, and I started understanding and seeing a world that I'd never seen before of high net worth individuals. Và kể từ cái ngày mà tôi gặp ông chủ của cái chiếc tàu mà 1 triệu đô á, và chúng tôi bắt đầu trở thành trao đổi thân thiết nhau, và hàng tháng vẫn tiếp tục liên lạc với nhau, và coi như là những người đi tính góp chung với nhau, và bắt đầu cho tôi cơ hội tôi nhìn một cái thế giới khác trong cái thế giới mà nó gọi là network với nhau. So fast forward about a year from that time, I get a call from this gentleman, and he asked me to meet him down at the boat. Và vào 1 năm sau đó, cái người chủ cái chiếc tàu 1 triệu đô đó khi coi như là gọi tôi và mời tôi tới gặp nhau trên chiếc tàu đó. He tells me that his company is going public. He said, that his company is going public, and he says, in this company, we can give family and friends shares. So I would like to offer you to buy family and friend shares for right around 20 cents. Và cái ông chủ cái chiếc tàu đó mới nói với tôi á, công ty của tôi sắp ra cái bốc đích, là sắp ra lại cái bán IPO, và tôi như người bạn trong gia đình, tôi cho anh cơ hội mua cái cổ phiếu trước khi ra sàn. Lúc đó cái giá cổ phiếu bằng 20 cent. I want to remind you that I really didn't have any money. Tôi cũng muốn nhắc lại là lúc đó tôi thật sự cũng không có tiền nhiều, cứ là chơi cứ sống hoài mà. So I literally borrowed from my grandma, from my parents. I think I took out a second loan on the boat. I had a small little home. I took out. I mean, it was one of those things where I thought, you know, this is something that I think is really can change my life, and I took action on it. Và thực ra lúc đó tôi cũng không nhiều tiền, nhưng mà khi mà nghe cơ hội đó, tôi quyết định tôi đi mượn vay tiền của người ông bà nội này, gia đình này, rồi thậm chí chiếc tàu của tôi, chiếc tàu nhỏ của tôi đó, tôi cũng đưa vô thế chấp để vay ra. Tôi nghĩ là có thể là một cơ hội nào đó để tôi đầu tư vô đây. So with the money that I had loaned or basically borrowed, I bought a couple $100,000 shares of this family and friends stock. Và với cái cổ phiếu mà 20 cent như thế đó, với số tiền tôi vay, tôi mượn, tôi thế chấp tất cả đó, thì mua là hàng trăm ngàn cái cổ phiếu này đó. So fast forward about 4 months later, I wake up one morning and there's an announcement on CNBC that this company had just been purchased and the stock was at $10.83 in one morning. Wow, và 4 tháng sau đó, một buổi sáng tôi thức dậy, tôi coi trên cái đài CNBC đó, cái đài chuyên môn về chứng khoán á, thì được biết cái công ty mà tôi đầu tư vào hàng trăm ngàn cổ phiếu như thế đó, thì giá đã được mua lại với giá 10 đô 80 cent. I was an instant millionaire. Và tôi trở thành triệu phú Overnight. trong một đêm. Let me just tell you, let me show you my reaction. Và tôi muốn chia sẻ cái lúc đó, khi mà thấy cái tin mà cái cổ phiếu của tôi 20 cent mà lên 10 đô 80 cent đó, thì cái hành động của tôi lúc đó như thế nào? I get out of bed and I see it. Instantly it hits me. Let me just tell you, this is what happens when that experience. Đó là những cái mà khi ông nhìn thấy cổ phiếu đấy, từ 20 cent lên 10 đô 80. I think I ran out of the house and I think I just kept running. Vừa chạy ra nhà mà vừa đi nhìn trên trời múa máy rất là vui. It was that day that I realized there's a whole nother game going on. There's a whole nother level going on. There's things happening that the average person never gets access to. Và tới cái thời điểm mà tôi thắng cổ phiếu như thế đó, tôi mới phát hiện ra một điều. Bên ngoài thế giới nhỏ của tôi, những người rất bình thường, có một cái hệ thống, một cái network, một cái business nào đó rất là hấp dẫn. Let me just tell you, the doors that opened up for me after that day
and I had that money in the bank, and I sold a large portion of those shares. When you've got $1 million in the bank, let me just tell you, doors open up that you would never have access to. Và cái ngày đó mà khi mà tôi cái cổ phiếu nó lên như thế, tôi bán một số cái cổ phiếu cả hàng triệu đô. Mà khi mà đã sở hữu 1 triệu đô như thế đó, rất nhiều cái cơ hội mở ra cho tôi. Did you guys realize that Google, does everybody know Google? Anh chị có biết cái công ty gọi là Google không ạ? Did you realize that the family and friends rate of Google when the stock went public was right around 63 cents? Anh chị có biết ngay cái ngày mà trước khi Google lên cái public, tức là lên sàn giao dịch chứng khoán cái ngày đầu tiên á, rất nhiều người trong gia đình họ giữ cái cổ phiếu lúc đó 63 cent. Does anybody know what the stock is right now? Anh chị có biết cái giá cổ phiếu của Google hiện nay như thế nào mà? It's about 600, a little over 600 USD per share. Hiện nay cái giá cổ phiếu Google trên 600 đô một cổ phiếu. Wow. Đúng là tuyệt vời. Who's getting access to that? Who are those family and friends that are getting access to that rate? Làm sao mà có những cái người bạn, những người trong gia đình mà có thể có cơ hội mua cái cổ phiếu của Google với cái giá 63 cent như thế? What I realized is there was a whole inside game happening. There was a whole other level that the average person was not getting access to, and that's something, because it happened to me, I wanted to pay it forward and really show the average person, I mean every one of us, how you can have access to that. Và chính cái điều đó, chính cái cổ phiếu mà giúp cho tôi kiếm rất nhiều tiền, cũng như cái Google như thế đó, tôi phát hiện ra một điều, có rất nhiều cái hay mà một người rất bình thường không có dễ gì có cơ hội mà được mua cái cổ phiếu và chút trước lên sàn. Tức là có những cái game, cái cách của những người trong cuộc họ mới biết với nhau thôi. What I realized with the opportunities that the doors that were being opened to me is that the only way I would get access to that is either you have a high net worth or you've got a network that can pull their money and be a part of this. It was really an interesting thing for me to watch. Và cái thời điểm đó tôi mới nhận ra một điều á, là bạn phải là có một hệ thống network, tức là phải biết những ai đó coi như trong một cái mạng nối kết lại với nhau, hoặc là bạn phải có rất nhiều tiền. What I realized based on the network is that in reality, most people do not want others to succeed. Meaning, if they see you succeeding, most people get jealous. They want to hold you back. Like, no, why are you going so far ahead of me? They want to hold you back. And that was something that really bothered me. Và khi mà tôi biết được cái mạng, tức là network với nhau á, cũng rất nhiều người trong đó thực sự họ network với nhau nhưng họ không muốn chúng ta thành công. Ví dụ như người ta thấy hai ganh tị nhau, thấy người khác thành công là muốn giữ họ lại, không muốn cho người khác thành công hơn mình. It's like there's a story with two crabs. If you go and catch a crab, if you have one crab in the bucket, you always have to put a lid on it. But if you get another crab, you never have to put a lid on it because it will always pull the other crab back into the bucket. Anh chị biết giống như câu chuyện như con cua đó, anh chị bỏ một con cua trong cái rọ đó, anh chị không phải đậy cái nắp lại. Nhưng mà bỏ hai con cua trong cái rọ như thế, anh chị không cần phải đậy nắp đâu, tại con này nắm kéo con kia xuống. So what I saw very quickly is that when you had money or you had a network, anytime that I would talk to somebody about an opportunity, they would always ask me, well, how many people do you have? Like, how many people are going to come in? They were really about the numbers as far as, well, how many people will you actually have come into this opportunity? Tức là khi mà tôi hiểu ra điều đó, mỗi lần tôi gặp những cái người chủ đầu tư hay là một chủ dự án, là một chủ cái công ty nào đó, một cơ hội nào đó, thường người ta hỏi là vậy chứ bạn có được bao nhiêu người để cùng đi tham gia với bạn? Tức là người ta muốn nhìn cái số lượng. It was right then that I decided, you know what, I'm going to create my own platform. I'm going to create my own club, and my goal was 10,000 people. I wanted to put 10,000 people in as founders, in as owners like me, really my partners in this. Và cái điều đó làm thôi thúc tôi
muốn thành lập ra và đã thành lập ra cái câu lạc bộ riêng của tôi cho những người cùng đầu tư với nhau, những người sáng lập viên, mà cái mục tiêu của chúng tôi là 10.000 thành viên, những người như tôi, những cổ đông sáng lập. I knew if I had that kind of network, I would have the power. I'd have the power to attract the best opportunities, the best projects, the best companies. But one thing that I thought in my mind is, wait a second, I'm being too small-minded. I live in the U.S. Why would I not go out in emerging markets and make it to where our members are sourcing the projects, are giving us access to those local opportunities? Và tôi nhận ra một điều là nếu chúng ta có 10.000 thành viên, cũng như là một cái lượng người như thế, chúng ta có một sức mạnh khủng khiếp rất lớn để tìm một cơ hội mới, tìm một cơ hội đầu tư mới, để thể đàm phán tốt những cái dự án như thế. Nhưng bản thân tôi sống ở Mỹ thì chỉ có mình tôi và ít người như thế. Tại sao chúng ta không ra một cái thế giới mà những cái quốc gia đang phát triển để xây dựng một lượng thành viên như thế? So I want to be very clear on this. Và tôi hiểu tôi phải làm gì. In our minds as management team, we really looked at we were going to lose money in the very beginning with Insider 21, and it was purely our whole mindset was we will go out there and we will give incentives to get these founders in with us, because now we have owners. And now what we realize is, as owners, we all have a share a common interest to really make sure that this network grows. Và những người như chúng tôi, những người sáng lập viên, những người quản lý, quản trị như thế này nè, hiểu một điều, ngay những ngày đầu chúng ta cần những cái cổ đông sáng lập, những thành viên giống như chúng ta có thể chấp nhận mất tiền. Tức là lúc ban đầu là dành những cái mô hình mà thu hút, trả thưởng rất là hấp dẫn. Dù là chúng ta có thể mất tiền nhưng chúng ta sẽ được đạt được 10.000 thành viên đó, những người mà cùng chí hướng, cùng phát triển dự án với chúng tôi. So we called this program our VIP Founder Program. This was really really go out there into the market and entice people of all different countries to really join forces with us and jump in. And I will tell you, we're right about at that 10,000 member mark. Và với cái chương trình là trở thành cổ đông sáng lập VIP Founding Member, cái program á, thì chúng tôi đã đi khắp các nơi trên thế giới và để mà tuyển, coi như là để giới thiệu chương trình này để tìm kiếm 10.000 thành viên cổ đông sáng lập. Và tới thời điểm này chúng ta gần bằng số thành viên đó rồi. So that's why when your leaders are saying that you guys get here, don't miss out, it's because they're talking about the founder program. I will explain in a chart what that means, but really if you miss out as a founder, hey, great, come down and look at our different opportunities within the Insider 21 umbrella, but you will not get access after this promotion ends to actually be a VIP founder. Thật ra các anh chị nghe rất nhiều người bạn mời cũng như các người thủ lĩnh, những người lãnh đạo nhắc lại đó, thật sự là đừng bao giờ để mà trải cái cơ hội trở thành cổ đông sáng lập, thành viên sáng lập của câu lạc bộ vào tháng này. Bởi vì sao? Chúng ta có cơ hội sở hữu coi như trong cái tập đoàn Insider 21. Nếu sau này chúng ta vượt sau thì chúng ta sẽ là sở hữu những cổ phiếu, những cái dự án mà nằm dưới Insider 21. So I want to explain to you the structure of Insider 21. I want to make it to where it's very clear as we create this vision of what exactly we're trying to accomplish. Và tôi sẽ giới thiệu cho tất cả anh chị biết, các thành viên biết là cái mô hình, cái cách hình thức hoạt động của Insider 21 để cho anh chị có một bức tranh rất rõ chúng ta đang làm gì, đặt hướng chúng ta như thế nào ở tương lai. So at the very top, you've got Insider 21. This is really a holdings company. I mean, I looked at this as a platform that we could go out there and with our network of founders, we can really attract the best opportunities coming to us. Trên đầu tiên đó là cái holding company, tức là tập đoàn, cái công ty mẹ, đấy là Insider 21. Mà với cái lượng thành viên trên dưới 10.000 của thành viên cổ đông sáng lập như thế đó, chúng ta rất có nhiều cơ hội ra ngoài thu hút được rất nhiều thành viên khác cũng như các dự án tiềm năng khác. We're looking for technologies, I call it transformational technologies. What are things in the market that, if it's a company, if it's a project, whatever it might be, that is very unique that we could bring into our membership. Và
với chúng tôi muốn gọi là cái sự chuyển tiếp về công nghệ thông tin hoặc bên ngoài có những cái doanh nghiệp nào đó, những cái công nghệ nào đó, những cái cách làm việc nào hay nào đó mà nó hay, sáng tạo, hiệu quả đều có thể giới thiệu vào và giới thiệu cho các thành viên trong câu lạc bộ. You know, Insider 21 for me was a very simple mission statement. How do we affect in a positive way the 3 P's? 1, the people. How do we affect people in a positive way? Number 2, the planet. And number 3 is profits. How do we make sure that there's profits? It's a win-win for everybody. Và đối với tập đoàn Insider 21 là 3 cái tiêu chí mà thật sự là chúng ta rất muốn làm hướng tới. Đó là thứ nhất làm thế nào mà thứ nhất là về truy tìm lại the planet, the first one is what? People. Ok, con người. Thứ hai là hành tinh này, nói chung là về những cái bảo tồn của hành tinh này, planet. Và cái thứ ba là thế nào phải có lợi nhuận. Profits. Done. All right, so what I want to do is I want to introduce you. We really have 3 different categories. The first one was business development, meaning how can we go and look at acquiring companies and bring them into our holdings and offer this to our membership, and really something unique in the marketplace. Cái mô hình của chúng ta có 3 cái business division, tức là 3 cái nhóm kinh doanh khác nhau. Nhóm đầu tiên chúng tôi gọi là business development, có nghĩa là chúng ta bước ra ngoài, chúng ta tìm những cái sản phẩm, những công ty, những cái gì đó mà đưa những cái sản phẩm rất độc đáo hay để mà đưa vô để hoạt động, coi như là đưa những cái sản phẩm ra cho những thành viên mới và cũ. So the first one that we're launching March 1st is Bonamore. This is a lifestyle brand and really encompassing everything around a healthy, wealthy and happy lifestyle. Dĩ nhiên một cái dự án, những dòng sản phẩm đầu tiên trong cái division này, trong cái nhóm này đó là Bonamore, là một những cái dòng sản phẩm mà coi như là lifestyle, là coi như là phong cách sống. Trong đó có những cái sản phẩm đó có thể là cho chúng ta sử dụng hàng ngày, tất cả những cái sản phẩm đó. So the first product that we're going to introduce is a skincare line. Đầu tiên là cái sản phẩm về chăm sóc da. If you go on the internet, the 2 most searched items on the internet are skincare and beauty, and then how to make more money. Dĩ nhiên các chị mà vô trên website đó, rất nhiều cái thông tin nói về làm thế nào về cái skincare, tức là chăm sóc da và mỹ phẩm, kiếm rất nhiều tiền. So we thought that was a perfect niche for our first. And again, there's really 3 things that we see with this opportunity. Number 1 is a new breed comp plan that really ensures your success. Anybody that gets into that company. Và chúng tôi muốn là với những dòng sản phẩm như thế đó, từ bước xuất hiện rất nhiều dòng sản phẩm và một cái sơ đồ trả thưởng rất là thu hút, hấp dẫn như thế, thì muốn cho tất cả mọi người đều có dùng sản phẩm và không kiếm tiền được. The second is we're going to do stock incentives as far as becoming an owner with Bonamore. So really making it to where, I mean, our whole thing is to get owners to grow the business. Và khi mà chúng ta là thành viên, thậm chí chúng ta sẽ được những cổ phiếu sở hữu của Bonamore. Bonamore là cái công ty đã lên sàn rồi, thì chúng ta có sở hữu là một cổ đông của tập đoàn này. And the third is the products, making sure that we really are ahead of the game as far as the products that we're bringing to you within Bonamore. Và chúng ta sẽ chọn những cái sản phẩm mà thật sự là rất là hiện đại, rất là phù hợp, rất là những cái công nghệ hiện đại để mà đưa vô trong thị trường, trong các thành viên. The second category is personal development. Cái phần thứ hai của doanh nghiệp chúng ta đó là mình gọi là personal development, phát triển đào tạo cá nhân. This was huge for me. I think most people really don't even have the right mindset to attract money. They actually push money away. Và cái điều này với nó dụng là giáo dục đào tạo rất quan trọng đối với tôi, bởi vì tôi nghĩ là có rất nhiều người ta không biết cách nào để thu hút tiền, và thường thường chúng ta hay xài tiền ra mà có thể làm cho nó không hiệu quả. The third is wealth development. Và cái phần thứ ba của chúng ta đó là đầu tư vào những dự án tạo sự giàu có, wealth development. So this is where really your money makes the money. This is something towards a long-term strategy, making it to where through our partners that we bring in and acquire pieces of their company, we can bring that to you in a very unique way. Đây là một cái rất đặc thù của Insider 21, bởi vì sao chúng ta có cơ hội được sở hữu
những cái phần nào đó trong những cái dự án, những cái tập đoàn mà chúng ta mua lại một số cổ phần nào đó và cho thành viên chúng ta có cơ hội tham gia vào cổ phần của công ty đó. So many of you are familiar with Techstar Oil. Một số anh chị thành viên có thể đã biết, đã sở hữu cái cổ phiếu của Techstar. The second is MSD Gold, and we're launching that March 1st. Và số cổ phiếu của cái tập đoàn khai thác mỏ dầu là MSD Gold sẽ chính thức được đưa vào ngày 1 tháng 3. And the third is Hollywood movies. Và cái thứ ba nữa là cái phim trường, coi như những bộ phim mà với cái đẳng cấp của Hollywood. How many would love to be in a movie? Anh chị nào muốn mình là nhân vật trong những cái bộ phim của Hollywood không ạ? Chúng ta làm nhân vật diễn trong đó luôn ạ. She's like, me, right there. Okay, so the director, we're looking at coming back next month and bringing the director of a couple of the movies and some of the actors. But one thing that they told me is that some of our members can actually be in the movies. Và cái người đạo diễn của những cái phim nổi tiếng mà của Hollywood như thế này nè thì cũng sẽ đến Việt Nam với một số đề tài phim, và người ta nói với tôi rằng là các bạn cũng có thể là những cái thành viên đó cũng có thể là diễn viên trong những phim này. Guys, you have not seen anything yet. It's funny with Desmond and Stephen. I'm like a little kid because I see these things, I see where we're going. And I'm like, man, I want to tell everyone. And they're like, no, come on, slow down. So you guys, there's so much coming that you really haven't even seen yet. Và cái bộ phim này tôi muốn chia sẻ là khi mà tôi thấy được Desmond, Stephen cũng như tôi á, thấy được cái cách đi hay là những cái hướng của cái phim này, tôi rất là thích, giống như một cái trẻ con nhảy lên rất vui, nhưng mà bảo là sẽ từ từ bước để đến thời gian tới khi mà đưa vô các thị trường, trong đó có Việt Nam thì chúng ta từ sâu hơn. So I just want to recap the VIP Founder Program. Everyone that joins before it ends March 1st, they're all a part of the holdings company. Once it ends in the March 2nd, anytime that you want to join, you're not in the holdings company anymore. You're now down into the opportunity as far as the different companies. Và tôi muốn tóm tắt lại những cái gì hồi nãy giờ tôi nói á, tức là cái chương trình làm cổ đông sáng lập của Insider 21 mà kết thúc vào đầu tháng, coi như là 1 tháng 2 đó, cuối tháng này đó, là khi chúng ta trước khi cuối tháng này chúng ta làm cổ đông sáng lập của Insider 21, nhưng sau ngày 1, ngày 2 tháng 3 đó chúng ta chỉ đầu tư vô những cái cơ hội opportunity thôi, từng dự án trong cái một trong 3 dự án này, ba cái mảng kinh doanh. You know, as I kind of move into the last part of my presentation, I just want to hit something because in the U.S., as we're doing business, I don't see it that often, but coming over into the Asian, there's a lot of money games, there's a lot of fake companies out there. Và tuy nhiên phần cuối cùng tôi cũng muốn chia sẻ, thực ra xuất phát từ Mỹ, tôi thấy ở Mỹ thực ra nó ít cũng nhiều, nhưng mà tôi qua những cái quốc gia châu Á, phía châu Á như thế này nè, tôi thấy rất nhiều cái công ty mà money game, tức là giống như là tổ chức để lừa đảo nhau. You know, one thing you always want to look at, and the reason why I come out into the market is because I want you guys to see me. You see my face? I'm coming out, I'm not hiding behind anyone. I want to come out and meet the members. You guys are really the inspiration that creates a lot of the opportunities that we bring into the company. Và chính lý do đó tôi cũng rất muốn thường tới Việt Nam cũng như gặp trực tiếp tất cả anh chị, vậy cũng muốn cho anh chị biết là chúng tôi là ai, xuất hiện chính thức trước tất cả mọi người, để mà anh chị, những là thành viên, những người mà quan tâm như này cũng là một cái niềm động lực rất lớn để chúng tôi phát triển theo cái hướng của Insider 21. You know, the second thing, and I'll be the first to admit it, with a real company, things just don't go exactly the way that you always plan. So one thing that I've realized is attorneys, many times as we're doing projects and we get attorneys involved, a lot of times it takes a little bit longer, but just understand this, that's real business. That's what really happens in life. And so when you see a company that it's just, they're so perfect, it's every event and everything goes perfect. I don't know how they make that happen so perfect, but I just want to tell you that's why sometimes things stumble a little bit, is because that's just the way it happens in reality. Và một điều nữa cũng rất thật sự là cũng phải tôi thú nhận với các anh chị, đôi lúc có những cái kế hoạch của chúng ta nó chậm hơn dự kiến, bởi vì rất nhiều dự án, nhiều cái kế hoạch đó, luật sư họ nhảy vào
và đôi lúc những cái giấy tờ cái thủ tục nó kéo dài hơn dự kiến. Thực ra cái đó nếu mà anh chị suy nghĩ sâu đó, đó là một phần của doanh nghiệp thôi. Anh chị thấy mà nhìn vô tất cả một số cái công ty á, cái gì cũng perfect, cái gì cũng đúng hạn, tất cả mọi thứ như thế đó. Đôi lúc nhiều khi cái đó mình cũng tôi không hiểu tại sao họ làm được, nhưng mà thực tế có những cái mà chậm hơn những cái dự kiến ban đầu thì đó là một phần của doanh nghiệp trong cuộc sống, thực tế trong cuộc sống. You know, it's fun to be here. It's fun. You guys, I got to tell you, Vietnam, you guys are rocking. I mean, we're watching an explosion happen here. So I just want to be the first one to say thank you. I mean, Ho Chi Minh City, amazing job. Mỗi lần đến Việt Nam tôi rất là vui, mà thật sự Việt Nam các bạn là đã làm cho thị trường nóng lên, phát triển rất mạnh lên. Và một lần nữa với cá nhân cũng như là tập đoàn cảm ơn tất cả các thành viên, các bạn ở Việt Nam đã làm cái sự thành công này. We're excited to open an office here. I'm excited to spend more time here, getting really to know each of you, spending more time just getting to learn your culture. I had frogs for the first time last night, which is a very interesting little experiment. Frogs. Ok. Tôi cũng cam kết là tới thị trường Việt Nam rất thường xuyên hơn để hỗ trợ các bạn, cũng muốn gặp các bạn thường xuyên, gặp riêng từng người để biết thêm về các bạn. Và tôi học thêm nhiều cái văn hóa của Việt Nam, cũng như tối hôm qua là tôi được ăn thịt ếch, một trong những cái mà trải nghiệm đầu tiên của tôi ở Việt Nam. Well, I chose to defer on that is because Asian, we eat frogs all the time. Tuy nhiên người châu Á chúng ta là ăn ếch liên tục, không có gì mà ngại hết. It's only for Americans maybe. Chỉ các người Mỹ có vẻ ăn ếch là ăn thịt ếch có vẻ là cũng hơi mới lạ. We eat more funny things than this, right? Chúng ta ăn những thứ còn vui hơn ếch thì đúng không ạ? Oh boy. I look forward to experimenting and getting to learn that. Và chắc chắn tôi sẽ tìm những cơ hội tôi sẽ học hỏi thêm, hỏi nhập hơn, hiểu thêm về văn hóa của các bạn. So real quick, I wanted to, as far as I can't be here every week, or hopefully I can be here every month, but that's really why I want to introduce Desmond as our General Manager, Asia Pacific. Really, he's the one that's going to be out here weekly or bi-monthly, but really making sure that you guys are getting the support that you need as you grow this business. Với rất nhiều công việc ở khắp mọi nơi qua trên thế giới thì tôi không thể cam kết là tới Việt Nam thường xuyên hàng tuần hàng tháng, nhưng mà dù là tôi rất muốn, nhưng ông Desmond CK là tổng giám đốc châu Á Thái Bình Dương sẽ có mặt ở Việt Nam thường xuyên hàng tuần hoặc 2 tuần hoặc hàng tháng để hỗ trợ tất cả anh chị em của chúng ta. So I just want to say one thing to close this, that I am 110%, 1,020% committed to this. This is my life. And one thing that I realized very quickly, I mean, the internet is brutal. You're either a hero or you're a bad guy. And so I choose to be a hero. And so really everything that we do, we're always looking for what's the long term that we can make sure that everybody involved sees that. Và cuối cùng tôi muốn chia sẻ nữa là thật sự là tôi rất cam kết hàng 100%, thậm chí hàng ngàn % tất cả những thời gian, công sức, energy của tôi trong cái công ty này, tập đoàn này. Và anh chị biết trong thời đại internet á, hoặc là chúng ta trở thành người hùng, hoặc là chúng ta là một bad guy, tôi chọn để trở thành một người hùng trong cái thời đại internet này. So in closing, thank you. Thank you for letting me be here. Thank you for letting me be up here and it really explained my crazy thoughts and vision, but extremely excited to work with you guys. Simon has a very exciting promotion that we're running until the end of the month. I hope you'll join us, and I look forward to seeing you to the top. Ok, và cuối cùng một lần nữa thì cảm ơn tất cả các anh chị đã có mặt ngày hôm nay, tất cả thành viên đã làm cho cái sự thành công của cái doanh nghiệp này tại Việt Nam ngày hôm nay. Và chắc chắn Simon, tôi đã thấy được trong cái Simon là sự hào hứng, sự nhiệt tình, nhiệt huyết, và chúng ta xin gặp nhau trên đỉnh cao du lịch thôi. Come again? Anh chị có muốn em với em thường xuyên không ạ? You like him to come again? Dạ. Okay. All right. Now you hear. Ok, thì
you. Because every time he comes, he gives us something, Santa Claus. Dĩ nhiên là mỗi lần em viết qua có những món quà, có những cái chương trình khuyến mãi, những cái gì đó giống như mong già Noel vậy, em niềm vui đến cho mọi người. So next time, if I make an announcement or Simon make an announcement, and Mr. Eric Tempest is coming over here, make sure you guys come in rows. Và lần sau nếu mà tôi hay là Simon có thông báo là em viết tới đây thì anh chị Vanessa là anh chị có mặt đi ạ. Alright? Đồng ý không ạ? Okay, good. Thank you. Okay, the last part, phần cuối cùng. Nhân tiện đây thì thay mặt cho Insider 21 chúng tôi sẽ gửi ra một số cái phần recognition, tức là tôn vinh, cảm ơn, tri ân một số người. Đầu tiên, anh chị nào là thành viên mà anh chị nào thành viên xin được một lần nữa đứng lên đi ạ. Đứng lên đi ạ. Ok, anh chị nào trên vai áo của mình chưa đeo cái pin của Insider 21 chưa có, mời chúng ta bước lên sân khấu ạ. Chúng ta nhanh lên bước lên cái này ạ. Chúng ta bước lên cái này, chúng ta làm hai hàng đi ạ. Làm hai hàng. Anh chị nào chưa nhận nha, anh chị nào chưa nhận chúng ta bước lên đây, chúng ta làm hai hàng đi ạ. Pin, hand over. Anh chị chúng ta đứng trên phía trên và phía dưới, đứng trên sảnh và đứng dưới đất, chúng ta sẽ chụp hình kỷ niệm ạ. Chúng ta đứng dưới đất và phía trên. Chúng ta mời mà chúng ta đứng trên này. Eric, Desmond and Stephen, can you hand over the pin Insider 21? Trên ngực của tất cả các anh chị đã là thành viên, một cái pin màu vàng rất là đẹp Insider 21. Bởi vì lúc nào anh chị cũng sẽ nhớ mình đã là thành viên của đại gia đình rồi. Và mỗi người, chúng tôi nghĩ là mỗi người đều có một cái ước mơ, một cái mục tiêu khác nhau. Có người kiếm tiền, có người muốn kiếm tiền rất nhiều giúp người khác, có người thích được học hỏi, có người thích đi du lịch, có người muốn kiếm vợ kiếm chồng trong doanh nghiệp này. Không sao hết. Một lần nữa, chúng ta hãy ok, em nhanh lên nha, nhanh lên. Alright, thank you. So wherever I finish, you Hold on. can Take your hands more. Và hy vọng rằng anh chị nào chưa là thành viên, chúng ta sẽ có cơ hội trở thành. Dĩ nhiên, cảm ơn tất cả anh chị, chúng ta đã có một cái viên trước đây, chúng ta sẽ dời vào những cái thời gian mà ngắn như thế này cho những người chưa nhận nha. Nhưng sau hôm nay cũng mời tất cả anh chị chúng ta ở lại chụp hình lưu niệm với một trong ba lãnh đạo. Chúng tôi có rất nhiều cái camera chuyên nghiệp khắp nơi mọi nơi. Có anh Thiện, có bạn anh Thiện, có anh Hồng Sâm, rất nhiều người. Ok. Chúng ta hãy đứng can we sit in the middle, please? Có nghĩa là tất cả anh chị thành viên đã nhận rồi, chúng ta sẽ chụp hình cái lần sau ạ. Ok, chúng ta xin một tấm hình và chúng ta trước ghi. Ok, 1, 2, 3. Ok, xin một cái ngón tay nào. To the top. Không tỏ cho anh chị. Bầu trời là không giới hạn. Vâng, một lần nữa thì cảm ơn tất cả các anh chị nhận cái pin ngày hôm nay ạ. Ok, phần thứ hai. Cách đây khoảng 1 tháng, 23 tháng Giêng, chúng tôi đã cái buổi đào tạo CDT. CDT có nghĩa là đào tạo người đào tạo. Hàng tháng, tập đoàn sẽ có những cái buổi đào tạo những thành viên mới, những người khao khát muốn trở thành lãnh đạo, những người khao khát không thể kiếm tiền cho mình mà kiếm tiền cho người khác. Ok, tôi gọi tên nhanh. Một số anh chị mà đã có lên trên đây, chúng ta bước lên nhanh trên sân khấu ạ. Thứ nhất, Vương Văn Quang. Thứ hai, Lê Vũ Minh Vương. Thứ ba, Ngô Thị Tuyết. Thứ tư, Trần Đình Tuấn, Nguyễn Quang Tuấn, Trần Thục Trang. Khi nghe tên bạn thì chúng ta bước lên sân khấu ạ. Chúng ta bước lên sân khấu. Nguyễn Hoàng Thông, Nguyễn Thị Triệu, Hà Thị Ngọc Thịnh hay là Thắng, Lê Trường Quý Thắng
Hồ Thị Thanh Thủy, Hà Phước Minh. Anh chị chúng ta đứng hai hàng bên trên này. Nguyễn Văn Ngọt, Phạm Thành Nhân, Lê Văn Minh, Trần Duy Khải, Trần Thiên Anh Hiền, Nguyễn Thị Bé Hai, Nguyễn Thị Ngọc Hiền. Chúng ta có tên chúng ta nhanh chóng bước lên trên này. Bùi Thị Bạch Loan, Nguyễn Thị Thúy Lan, Nguyễn Thị Thúy Lan. Một tí nữa tỏ sao vậy ạ? Nguyễn Thị Châu, Vũ Quốc Cường, Nguyễn Quốc Anh, Nguyễn Thị Thúy Lan. Tất cả anh chị có tên đây mà chị bước lên chúng ta nhận cái chứng chỉ này. Một tháng trước đây chúng ta đã hoàn thành cái khóa đầu tiên trên dưới 4 tiếng. Và ngày hôm qua chúng ta phải có cái buổi đào tạo nâng cấp 4 tiếng đồng hồ nữa. Và cái phần mà chứng chỉ chúng tôi sẽ gửi lại. Và hy vọng tất cả anh chị ở đây, tất cả anh chị ở đây sẽ trở thành một trong những người lãnh đạo, một trong những người đào tạo xuất sắc của tập đoàn để phát triển mạnh ở thị trường không chỉ ở Việt Nam mà trên thế giới nữa. Xin một lần nữa là chúng ta cho tràng vỗ tay cho tất cả những anh chị đã đi qua khóa bây giờ. Cảm ơn, xin cảm ơn ạ. Phần cuối cùng quan trọng nhất đó là trái phiếu, chứ là cái cổ phiếu của Tesla mà một số anh chị trong đợt tháng cuối tháng 11 đầu tháng 12 đã sở hữu cổ phiếu của dòng khí Tesla. Sai mình tin chắc rằng những anh chị này là lúc mà đầu tư á, trên dưới 1.15 đô một cổ phiếu, hiện nay tối thiểu 2,5 đô. 12 tháng sau chúng ta sẽ được bán. Thì những tên anh chị mà đã mua cổ phiếu này rồi được tặng thêm trái phiếu của Insider 21. Thì Simon sẽ mời là một số anh chị đã nhận trong đợt này, chúng ta bước lên nha nào. Okay. Tất cả anh chị thành viên, chúng ta hãy bước lên trên này ạ. Ai mà đã nhận trái phiếu cổ phiếu của Insider xin lỗi của Tesla đã và chưa nhận, chúng ta bước lên sân khấu ạ. Ai là thành viên trước ngày 12 tháng 12, ai là thành viên trước ngày 10 tháng 12, tất cả chúng ta bước lên trên này ạ. Ai đã nhận rồi cũng mời bước lên trên này. Bởi vì chúng ta là những người đợt đầu tiên sở hữu cổ phiếu của Tesla và được tặng trái phiếu Insider 21. Chúng ta cho một phút nữa, xin mời tất cả chị chúng ta bước lên trên này ạ. Tất cả chị chúng ta bước lên trên này. Ai là thành viên trước ngày 10 tháng 12? Trước ngày 10 tháng 12. Bởi vì sao? Chúng ta đã được cái gì? Chúng ta được cái cổ phiếu của Tesla. Chúng ta được cái cổ phiếu trái phiếu thưởng của Insider 21. Ai là thành viên chúng ta mời lên đi ạ. 750 cổ phiếu. Tất cả thành viên chúng ta bước lên trên này. Trên tay chị chúng ta bước ra thì sẽ để lại đúng cái số cổ phiếu mình. Bước lên trên này, bước lên trên này. Desmond and Steven, can you come to take a picture with us? The last video. Tất cả hai là các thành viên. Trước ta sau. Từ trước tới ngày hôm nay chúng ta bước lên một tấm hình chung đi ạ. Tất cả thành viên tới ngày hôm nay chúng ta bước lên để một tấm hình tập thể trước khi chúng ta chia tay. Ai là thành viên rồi chúng ta mời chúng ta bước lên trên này. Cố gắng đứng gọn vô. Anh Học Tâm kìa, Hiền bước lên Hiền. Xin mời tất cả ai đã là thành viên chúng ta bước lên trên này. Và cố gắng cho một bức tranh đẹp nhất, bức hình đẹp nhất cho cả tập thể. Đừng để bị che mặt nha, đừng để bị che mặt. Tất cả chúng ta đứng gọn vô mới lấy được tấm hình tập thể à. Có một số anh nào mà chúng ta có thể ngồi phía trước không ạ? Okay, good. We have That's all the members. Chắc chắn là rất nhiều sẽ thành viên xuất hiện trước đây nữa. Yes, ma'am. Can we have a group picture? Yes, ma'am.
Anh chị cố gắng thấy mặt nha, không được để che mặt nha. Chúng ta sẽ lấy tấm hình rất đẹp để kỷ niệm tới thời điểm này. Chúng ta có những bức tranh đẹp của là Eric. Các camera kỷ niệm chúng ta về nha. 1, 2, 3. Xin thấy hết anh chị luôn là phải lấy hết đúng không? Lấy được hết đúng không? Mời anh Long sẽ ngồi dưới. Mời anh Long lên Nguyễn Bình Long, anh Long bước lên Long. Ai là thành viên chúng ta bước mạnh dạn lên. Chúng ta tự hào chúng ta là thành viên. Anh Hải, anh bước lên. Ai còn ở dưới đất là ai còn dưới đó không thấy nhàn lên. Ok, chúng ta nha, cổ phiếu ai xin một cái ngón trỏ đưa lên trời là to the top, không che mặt nha chị, to the top. Các camera mà anh xong các bạn. Ok, anh xong cho cái máy xong lên đâu. Ok, one more time, 1 phút nữa thôi, thank you. One more minute. Ok, thank you so much. Thay mặt cho toàn bộ. Gãy cổ phiếu lại, chúng ta sẽ giao